Giữa cái nóng như muốn nướng chín mọi suy nghĩ của bạn trong vài phút. Sa mạc Bắc Mỹ hiện ra như một thế giới không dành cho sự yếu đuối. Ở đây, nước là vàng, bóng râm là đặc quyền, còn sai lầm thì trả giá bằng mạng sống. Và nếu có một biểu tượng sinh tồn của vùng đất này, thì đó chắc chắn là rắn đuôi chuông, kẻ mà chỉ cần nghe tiếng lắc nhẹ thôi cũng đủ khiến nhiều loài khác xin phép quay xe gấp. Chúng không cần phải nhanh nhất, không cần phải to lớn nhất, nhưng chỉ cần một cú đớp chính xác, nhanh như chớp, khoảng 50 ms là đủ để kết thúc mọi cuộc tranh luận về việc ai là kẻ săn mồi. Nọc độc của chúng không chỉ giết chết con mồi, mà còn khiến những kẻ khác phải học cách tránh xa nếu còn muốn sống lâu thêm vài ngày. Nhìn qua, rắn đuôi chuông gần như đứng ở đỉnh của chuỗi thức ăn mặt đất. Ít kẻ dám đối đầu, và càng hiếm kẻ có thể hạ gục chúng mà không phải trả giá. Nhưng đó chỉ là khi bạn chưa biết đến kẻ thù lớn nhất của chúng. Một sinh vật không có nọc độc, không có răng nanh, thậm chí nhìn qua còn hơi ngố nếu đứng cạnh những kẻ săn mồi khác. Thế nhưng chính sinh vật đó lại khiến những xác rắn bắt đầu xuất hiện ngày càng nhiều trên sa mạc, đáng sợ một cách bất thường. Điều gì có thể khiến một kẻ săn mồi như rắn đuôi chuông không kịp phản ứng? Và khi các nhà nghiên cứu bắt đầu nhìn kỹ hơn, họ nhận ra đây không phải là những cái chết ngẫu nhiên, mà là dấu hiệu của một công thức săn mồi lặp lại gần như hoàn hảo. Và đó chính là lúc câu chuyện thực sự bắt đầu. Trước khi hiểu vì sao rắn đuôi chuông lại có thể bị hạ gục một cách gọn gàng đến khó tin, chúng ta cần quay lại từ đầu để hiểu chính kẻ tưởng như bất bại này. Rắn đuôi chuông thuộc chi Crotalus là một trong những loài bò sát thích nghi hoàn hảo nhất với môi trường sa mạc khắc nghiệt. Nếu sa mạc là một bài kiểm tra sinh tồn, thì loài này gần như đã thuộc hết đáp án từ lâu. Cơ thể của chúng không chỉ để bò, mà là một hệ thống được thiết kế cho việc săn mồi. Hai hố cảm nhiệt nằm giữa mắt và mũi cho phép chúng nhìn thấy nhiệt lượng của con mồi trong bóng tối, giống như bật chế độ hồng ngoại mà không cần pin hay wifi. Điều đó có nghĩa là dù chuột hay thằn lằn có trốn kỹ đến đâu, chỉ cần còn tỏa nhiệt là coi như đã bị đánh dấu. Nhưng thứ khiến rắn đuôi chuông thực sự đáng sợ lại nằm ở tốc độ. Một cú đớp chỉ khoảng 50 ms, nhanh hơn cả cái chớp mắt của bạn. Và cú đớp đó không phải để giữ, mà để tiêm nọc độc rồi chờ đợi. Đúng vậy, chúng không cần truy đuổi. Sau khi cắn, rắn thường thả con mồi ra, kiên nhẫn theo dõi cho đến khi nọc độc làm xong phần việc của mình. Một chiến thuật vừa tiết kiệm năng lượng, vừa giảm rủi ro, rất kinh tế trong môi trường mà mỗi calo đều quý như vàng. Không dừng lại ở đó, khả năng ngụy trang của chúng gần như hoàn hảo. Màu da hòa vào cát đá, chuyển động chậm rãi, gần như vô hình với những con mắt thiếu kinh nghiệm. Và chiếc chuông ở đuôi, thứ khiến nhiều người sợ hãi, thực chất lại là một hệ thống cảnh báo: tôi không muốn gây chuyện, nhưng nếu cần, tôi sẽ không bỏ lỡ. Tất cả những điều này tạo nên một sinh vật gần như tối ưu cho việc sinh tồn, phát hiện sớm, tấn công nhanh, tiêu diệt hiệu quả và hạn chế tối đa rủi ro. Nói cách khác, nếu có một bảng xếp hạng sinh tồn ở sa mạc, chúng chắc chắn nằm trong top đầu. Nhưng khi những xác rắn bắt đầu xuất hiện rải rác trên nền cát nóng bỏng, điều đó ngay lập tức khiến các nhà nghiên cứu phải dừng lại. Không phải vì có rắn chết, mà vì cách chúng chết. Thoạt nhìn, mọi thứ có vẻ bình thường. Sa mạc vốn không phải nơi dành cho tuổi già an nhàn. Nhưng khi quan sát kỹ hơn, một cảm giác sai sai bắt đầu len vào. Tất cả những cái chết này giống nhau đến mức đáng sợ. Mỗi con rắn đều nằm trong trạng thái gần như không có phản kháng. Không có dấu vết vật lộn, không có những đường trượt dài trên cát, thứ thường xuất hiện khi một cuộc chiến xảy ra. Chỉ có một điểm chung duy nhất: vết thương chí mạng tập trung ở phần đầu. Nhanh, gọn, chính xác. Và rồi, chi tiết khiến mọi giả thuyết bắt đầu sụp đổ xuất hiện. Xung quanh những xác rắn có những dấu chân nhỏ, mảnh, chéo nhau thành hình chữ X. Một kẻ nào đó đã ra tay và không hề có ý định che giấu. Các giả thuyết bắt đầu được đưa ra. Có thể là bệnh, khiến rắn mất phản xạ. Có thể là môi trường thay đổi, làm chúng suy yếu. Hay thậm chí, chúng tự tàn sát lẫn nhau. Nghe thì hợp lý, nhưng tất cả đều vướng vào cùng một vấn đề: sự chính xác. Trong tự nhiên, không có gì hoàn hảo đến mức lặp lại y hệt nhiều lần như vậy.
trừ khi có một bộ não đứng sau. Và điều đó dẫn đến một kết luận khiến nhiều người không thoải mái chút nào. Đây không phải là tai nạn, cũng không phải là ngẫu nhiên, mà là dấu hiệu của một kẻ săn mồi. Đủ nhanh để vượt qua phản xạ 50 ms của rắn đuôi chuông, đủ chính xác để luôn đánh vào điểm yếu, và đủ tự tin để để lại dấu vết như một lời tuyên bố: tôi đã ở đây. Câu hỏi duy nhất còn lại là kẻ đó là ai? Câu trả lời không đến từ suy đoán mà từ camera. Khi xem lại, các nhà nghiên cứu sững sờ. Thủ phạm không phải thú lớn mà là chim chạy đường, một loài chim nhỏ chưa đến nửa ký. Không nanh vuốt, không sức mạnh áp đảo, nhưng nó di chuyển nhanh đến mức mắt thường khó theo kịp. Và trong khoảnh khắc con rắn bắt đầu tấn công, con chim đã né tránh và phản công gần như ngay lập tức. Đây không còn là cuộc chiến cân sức, mà là một màn áp đảo bằng tốc độ và sự chính xác tuyệt đối. Trong tự nhiên, chúng ta thường nghĩ kẻ mạnh phải to lớn, cơ bắp và áp đảo. Nhưng chim chạy đường lại giống như một vận động viên điền kinh bước vào đấu trường sinh tồn. Nó không cần nanh vuốt hay nọc độc. Thứ nó sở hữu là tốc độ, phản xạ và khả năng kiểm soát tình huống gần như hoàn hảo. Với đôi chân dài và cấu trúc cơ thể tối ưu, nó có thể tăng tốc cực nhanh, đạt hơn 30 km/h chỉ trong vài bước chạy. Trong một môi trường trống trải như sa mạc, nơi không có chỗ ẩn nấp, tốc độ chính là lợi thế tuyệt đối. Và khi tốc độ đó kết hợp với sự chính xác, mỗi chuyển động của nó không còn là chạy nữa, mà là một đòn tấn công đã được tính toán sẵn. Nhưng tốc độ di chuyển chỉ là một nửa câu chuyện. Điều thực sự quyết định thắng thua lại nằm ở thứ khó nhìn thấy hơn: khả năng phản xạ. Một cú đớp của rắn đuôi chuông diễn ra trong khoảng 50 ms, nhanh hơn cả cái chớp mắt. Với hầu hết sinh vật, từng đó là dấu chấm hết, không có cơ hội sửa sai. Nhưng chim chạy đường lại chơi ở một level khác. Phản xạ của nó được ghi nhận dưới 30 ms. Nghe có vẻ chênh lệch nhỏ, nhưng trong tự nhiên, 20 ms chính là ranh giới giữa sống và chết. Điều đó có nghĩa là khi con rắn vừa bắt đầu tấn công, con chim đã kịp né và chuẩn bị phản công. Và một khi vượt qua khoảnh khắc đầu tiên ấy, kết quả gần như đã được định đoạt. Nếu phản xạ là chìa khóa mở ra cơ hội sống sót, thì đôi chân chính là thứ giúp chim chạy đường kết thúc trận đấu. Không giống những loài chim phụ thuộc vào bầu trời, nó gần như đầu tư toàn bộ tài nguyên vào việc làm chủ mặt đất. Đôi chân của chim chạy đường không đơn giản chỉ là dài và nhanh, mà là một hệ thống cơ sinh học được tối ưu hóa, gần như hoàn hảo cho việc săn mồi mặt đất. Mật độ xương chân của nó cao hơn đáng kể so với các loài chim cùng kích thước, giúp tăng độ cứng và khả năng chịu lực khi tăng tốc đột ngột. Điều này cực kỳ quan trọng, bởi mỗi lần nó phóng đi là một lần toàn bộ trọng lực dồn xuống chân trong tích tắc. Cơ bắp quanh đùi và cẳng chân phát triển theo hướng bùng nổ lực, cho phép nó tạo ra gia tốc lớn gần như ngay lập tức, thay vì tăng tốc từ từ. Chính yếu tố này khiến nó giống một chiếc xe tăng tốc hiệu suất cao, hoặc thậm chí như máy bay phản lực, không phải nhanh dần, mà là lao đi ngay từ điểm xuất phát. Với tốc độ khoảng 30 km/h kết hợp gia tốc cực nhanh, khoảng cách giữa nó và con mồi bị xóa sổ chỉ trong vài bước chạy. Trong môi trường trống trải như sa mạc, nơi không có vật cản hay chỗ ẩn nấp, điều đó đồng nghĩa với một sự thật lạnh lùng. Khi chim chạy đường đã bắt đầu di chuyển, các cuộc rượt đuổi gần như kết thúc ngay sau đó. Nhưng tốc độ và thể chất vẫn chưa phải là điều đáng sợ nhất. Thứ biến chim chạy đường thành sát thủ thực sự nằm ở cách nó suy nghĩ. Không giống phần lớn sinh vật chỉ phản ứng theo bản năng, loài chim này dường như xử lý thông tin theo một chuỗi gần như hoàn chỉnh: quan sát, phân tích và quyết định. Tất cả diễn ra trong tích tắc. Nó không chỉ nhìn thấy chuyển động của con rắn, mà còn đọc được ý định tấn công trước khi cú đớp xảy ra. Từng cử động nhỏ, từng thay đổi trong tư thế đều được nó ghi nhận và biến thành dữ liệu để dự đoán bước tiếp theo. Nó không vội tiếp cận ngay, mà di chuyển quanh con rắn theo những quỹ đạo khó đoán, lúc tiến gần, lúc lùi nhẹ, liên tục thay đổi vị trí như thể đang vẽ một vòng tròn vô hình trên cát. Những chuyển động đó buộc con rắn phải tập trung cao độ. Khoảng cách liên tục biến đổi khiến việc xác định thời điểm ra đòn trở nên khó khăn. Khi sự chờ đợi kéo dài, trạng thái căng thẳng tăng lên, và độ chính xác bắt đầu giảm đi. Chỉ cần một khoảnh khắc lệch nhịp, một pha phản ứng sớm hơn hoặc muộn hơn một chút, cục diện lập tức thay đổi. Ngay lúc đó, Roadrunner tăng tốc,
rút ngắn khoảng cách trong tích tắc và chiếm ưu thế. Điểm đáng chú ý là kết quả không đến từ sự chênh lệch về kích thước, mà từ khả năng khiến đối phương mất đi sự ổn định trong quyết định. Và trong môi trường tự nhiên, kiểm soát được nhịp độ của tình huống thường quan trọng không kém tốc độ. Khoảnh khắc quyết định không kéo dài, nó xảy ra gần như ngay khi con rắn vừa mất nhịp. Trong tích tắc đó, chim chạy đường tăng tốc, rút ngắn khoảng cách và nhắm thẳng vào phần đầu, điểm then chốt kiểm soát mọi phản xạ. Đây không phải là sự ngẫu nhiên, mà là kết quả của một chiến thuật được lặp lại với độ chính xác cao. Khi vị trí này bị khống chế, khả năng phản ứng của con rắn gần như bị vô hiệu hóa, và con chim không để khoảng trống nào xuất hiện. Nó giữ chắc mục tiêu bằng chiếc mỏ cứng, sau đó tạo lực liên tục xuống bề mặt đá, từng nhịp dứt khoát và có kiểm soát. Toàn bộ quá trình diễn ra nhanh, liền mạch và tối ưu đến mức không có động tác thừa. Không kéo dài, không phô trương, chỉ là một chuỗi hành động được sắp xếp hợp lý để đảm bảo hiệu quả cao nhất. Trong môi trường mà mỗi sai sót đều phải trả giá. Sự chính xác và dứt khoát như vậy chính là yếu tố quyết định kết quả cuối cùng. Nếu bạn nghĩ chim chạy đường chỉ dựa vào tốc độ và phản xạ cá nhân, thì thực tế còn thú vị hơn. Trong một số tình huống, chúng không hoạt động đơn lẻ mà có thể phối hợp theo cặp, tạo nên một chiến thuật hiệu quả đáng kinh ngạc. Một cá thể sẽ di chuyển phía trước, liên tục thay đổi vị trí để thu hút sự chú ý, buộc con rắn phải tập trung theo dõi. Trong khi đó, cá thể còn lại giữ khoảng cách, di chuyển vòng ra phía sau, tận dụng góc khuất để tiếp cận mà không bị phát hiện. Sự phối hợp này không ồn ào nhưng rất rõ ràng về vai trò. Một bên tạo áp lực, một bên tìm thời điểm. Và khi cơ hội xuất hiện, hành động diễn ra gần như đồng thời, khiến đối phương không kịp điều chỉnh. Điều đáng chú ý là kiểu phối hợp này cho thấy mức độ linh hoạt trong hành vi. Không chỉ dựa vào bản năng đơn giản, mà còn có sự thích nghi theo tình huống. Khi tốc độ, quan sát và sự phối hợp cùng xuất hiện, cục diện gần như được quyết định ngay từ đầu. Đằng sau những cuộc săn đầy tính toán ấy, chim chạy đường không chỉ là một kẻ đi săn, mà còn là một phần quan trọng giữ cân bằng cho cả hệ sinh thái sa mạc. Mỗi cặp thường kiểm soát một khu vực rộng, tạo ra một áp lực ổn định lên quần thể rắn và các loài nhỏ khác. Điều đáng chú ý là chúng không loại bỏ hoàn toàn con mồi, mà duy trì số lượng ở mức hợp lý. Nhờ đó, hệ sinh thái không bị lệch về một phía. Khi sự cân bằng này tồn tại, mọi loài đều có không gian để tồn tại và phát triển. Nhưng nếu một mắt xích như Roadrunner biến mất, trật tự đó có thể thay đổi nhanh chóng. Số lượng rắn tăng lên, các loài khác bị ảnh hưởng, và toàn bộ chuỗi thức ăn bắt đầu dịch chuyển. Từ câu chuyện này, có thể thấy một điều, trong tự nhiên, sự ổn định không đến từ những gì lớn nhất, mà đến từ những yếu tố phù hợp nhất. Và đôi khi, chính những sinh vật nhỏ bé lại là chìa khóa giữ cho cả một thế giới tự nhiên ở đây vận hành hài hòa.